Các bạn thân mến, hôm nay Thi làm một video clip về các loại khuôn dùng trang trí rau câu. Thi mở một trong những cánh cửa tủ đựng khuôn ra để chọn khuôn quay video. Đây là các mẫu khuôn Thi sưu tầm trong nhiều năm qua, từ khi bắt đầu học môn rau câu nghệ thuật cho đến bây giờ. Thi bảo quản trong từng hộp nhỏ như thế này và ghi tên của từng mẫu. Ví dụ như đây là mẫu hoa cẩm chướng, hoa loa kèn, mẫu con dê, mẫu cây thông, vân vân. Làm như vậy để tránh bị mất mẫu, hoặc có khi là mẫu này nó bị nhầm qua mẫu khác. Trong đây có những cái khuôn mà Thi mua cách đây khoảng 20 năm, vẫn còn cất rất kỹ để làm kỷ niệm và vẫn còn xài được, vẫn còn sử dụng được. Bây giờ Thi xin phép bắt đầu được giới thiệu với các bạn nhé. Các bạn thân mến, sưu tầm khuôn là một trong những sở thích của mình, và dĩ nhiên là mình cũng không có đủ khả năng để mà mua một lần nhiều khuôn, cho nên trong 1 hoặc là 2 tháng mình sẽ để dành một khoản tiết kiệm nào đó và mình mua từ từ. Nhưng mà mỗi lần mua được một cái khuôn nào đó mình cảm thấy rất là vui, rất là thú vị, vì mình nghĩ mình sắp làm ra được một cái bông đo chính bàn tay mình và từ những cái khuôn mình mua về. Đầu tiên Thi muốn giới thiệu là mẫu khuôn dạng chìm. Một bộ khuôn bao gồm các mẫu rời làm bằng kim loại như thế này. Sau khi đổ rau câu vào đĩa một lớp mỏng, mình dùng khuôn kim loại này cắt và ráp rau câu vào trong đáy khuôn. Kế đến, mình đổ một lớp rau câu trong làm mặt gương, chờ cho se mặt rồi đổ cho đầy khuôn. Đây là một tấm hình về dạng rau câu chìm sau khi được cắt và ráp vào lót vào đáy khuôn như thế này. Sau khi mình đổ hết rau câu nền vào, chờ cho khuôn rau câu đặt lại, mình úp khuôn ra sẽ được một ổ rau câu trang trí dạng chìm. Mẫu khuôn này trước đây rất là thịnh hành. Rất là nhiều năm về trước, khi bắt đầu đến với bộ môn rau câu nghệ thuật, Thi đã được các cô giáo hướng dẫn, cho đến bây giờ nhìn lại vẫn còn đẹp và rất là nghệ thuật. Đây là những hình ảnh khi đi học Thi chụp lại để làm tư liệu cho đến bây giờ. Do mẫu khuôn này dễ bị thất lạc sau khi sử dụng xong, mình rửa thật là sạch, lau thật là khô và cho vào một cái hộp. Ở bên ngoài mình ghi chữ của cái hình mà mình làm. Ví dụ như ở đây thì ghi chuông Noel, là nhìn vào cái hộp này thì biết đây là mẫu khuôn dạng chìm để dùng làm chuông Noel. Bây giờ mình sang mẫu khuôn thứ hai nhé các bạn. Dạng rau câu. Tiếp theo đó là dạng rau câu nổi. Trước khi Thi được biết đến những cái khuôn để làm hoa nổi bằng silicon, thì đây là dạng hoa nổi. Thi được học cũng rất là lâu, hơn 20 năm trước mà các cô đã sử dụng để dạy cái dạng hoa rau câu nổi như thế này, và rất là nhiều người thích học. Đây là khuôn của nó. Ví dụ như để làm được cái bông hoa hồng thì mình sử dụng những cái khuôn nhỏ, cắt ráp và châm rau câu vào đây để tạo nên những bông hoa hồng.
có một dạng rau câu chìm rất là nghệ thuật và đầy sáng tạo, đó là rau câu 3D. Đây là kim hoa và lá dùng để tạo nên những tác phẩm rau câu 3D thật là tuyệt vời. Người ta sẽ gắn những cái kim có sẵn như thế này vào trong một cái ống bơm thuốc và bơm rau câu vào, tạo nên những tác phẩm tuyệt đẹp. Bên cạnh đó, để làm rau câu 3D còn sử dụng thêm những cái bộ tỉa dùng để tỉa cành. Đây là những bộ tỉa Thi đã sưu tầm và bảo quản rất là kỹ ở trong hộp. Rau câu 3D cũng là một bộ môn nghệ thuật mà Thi rất thích và cũng có một thời gian theo đuổi nó. Thi muốn giới thiệu với các bạn một loại khuôn mà trên kênh Bếp Nhà Thi đang hướng dẫn cho những bạn mới. Đó là khuôn hoa nổi 4D. Các bạn cùng xem với mình nhé. Đây là cái hoa to nhất trong cái bộ khuôn mình mua, 13 cm. Đây là hoa hồng 11,5 cm. Một cái khuôn nữa 12,5 cm. 12,5 cm. Một cái bông sen này là 11,5 cm. Hoa hồng 11 cm. Một mẫu hoa sen khác 10,5 cm. Đây là những cái khuôn to mà Thi đã sưu tầm. Hoa trung thì đường kính là khoảng 6 đến 7 cm cho một cái khuôn hoa. Đây là một số khuôn hoa nhỏ. Ví dụ như khuôn để làm con ốc, con sò cho chủ đề sinh vật biển, khuôn trái nho, những con bướm để mình điểm thêm khi mình trang trí hoa. Trên tay Thi là một cái khuôn hình khối. Sau khi mình nấu rau câu xong, mình đổ vào đây thì chờ cho rau câu đặt lại, mình ấn ra thì mình sẽ lấy được nguyên một cái cành hoa hồng gồm hoa và lá, rất là tiện. Đây cũng một dạng cái khuôn hình khối. Đây là một cái khúc cây để phục vụ cho việc làm khúc cây Giáng sinh. Để Thi đo xem cái khúc cây này bao nhiêu cm. Có nghĩa là cái khuôn nó sẽ liền thành một khối như thế này, và mình đổ rau câu và mình ấn ra để mình lấy bông hoa. Bây giờ đi qua một loại khuôn khác, đó là khuôn rời. Khuôn rời thì nó sẽ có hai mảnh ghép như thế này. Ví dụ với đây là cái khuôn của cái đòn bánh tét thì người ta rời ra như thế này, và khi mình đổ khuôn mình ráp lại và mình dùng dây thun mình cột phía bên ngoài cho hai cái phần mí khuôn này nó thật là khít vào nhau, và mình đổ rau câu vào trong cái khe này. Chờ rau câu đặt lại, mình gỡ hai cái mảnh rời này ra, mình sẽ được một cái khối rau câu ở trong đó có hình đòn bánh tét. Để viết chữ lên trên bánh thì chúng ta có nhiều cách, như là sử dụng sọc tannin, sử dụng kem bơ, hoặc là sử dụng jelly cream để viết chữ. Ngoài ra một hình thức khác đó là sử dụng những cái khuôn này và mình ấn chữ. Sau khi hoàn tất ổ bánh thì mình gắn cái dòng chữ mà mình cần muốn lên trên ổ bánh của mình. Ví dụ như dòng chữ chúc mừng sinh nhật, hoặc là dòng chữ gì đó theo yêu cầu của khách. Đây là để làm chữ. Ngoài ra để làm chữ thì mình cũng có những cái khuôn như thế này các bạn. Đây là khuôn chữ nhỏ
khuôn chữ mà lớn to hơn. Khuôn chữ dạng thư pháp. Đây. Các bạn thân mến, trên tay Thi là một cái hộp để đựng khuôn làm lá. Nếu các bạn hỏi Thi là mình mua cái khuôn này ở đâu thì Thi cũng xin trả lời cho các bạn, đó là những cái khuôn lá này là do trong cái quá trình mà mình mua những cái khuôn hoa nổi rau câu mà dạng lắp ráp, thì ở trong từng cái bộ hoa nổi đó người ta có một vài chiếc lá, và mình sưu tầm một thời gian thì mình được một cái hộp như thế này để dùng để làm lá trang trí rau câu. Làm lá thì cũng sử dụng những cái khuôn lá có sẵn, có họa tiết sẵn. Đây, lá to, lá nhỏ. Những cái khuôn này ngày xưa để dùng làm bánh đường, bánh phong đăng, nhưng mà bây giờ thì cũng có thể sử dụng để tạo những cái cành hoa và lá nhỏ như thế này. Đây là bộ khuôn Thi mua cũng rất là lâu. Các bạn thân mến, trước khi kết thúc video chia sẻ về các loại khuôn sử dụng trong rau câu nghệ thuật, Thi giới thiệu với các bạn, đây là khuôn để ốp thành rau câu. Qua video ngày hôm nay, Thi hy vọng rằng sẽ giúp ích được phần nào cho những bạn mới tìm đến bộ môn rau câu nghệ thuật, giúp cho các bạn có một cái khái niệm về các loại khuôn để tạo nên những tác phẩm rau câu thật là đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.